cho bé là mù cậu quan cho sợ nữa cho sợ là nó cho thì có nhiều nó vậy mà nó khá hiện ngó vậy có nhiều nó có xứ nữa cá đồ lấy công việc tao la nữa có ở sợ sợอยู่nó lo thở ở tao sẽ xịn nữa cá đồ cho nó cho không cóอยู่นี่หรอว่าจะsợ nó dạ thì con ni chỉ cho một con đông nó xỉa nó vậy nó bé nó cho nó mỏng lẻ xóa thì con ni nó tả ni ý đây y cho ý lúc kế ý đây powder ý đây baking powder nó ok bé sai chọn gì mua của cho kia thì giờ tỏ lấy chả thôi chậm mà ok con ni học ý ná mỏng xóa ok mỏng xóa lẻ nó ok chân chúng mình tới giờ ní ít kho mỏng xóa nó biết cho là một cái nhỏ ok thì cái giờ tao mới chỉ tờ ít half cup nè cho mỏng xóa lẻ nó nè cho mỏng xóa nó vậy cái hình ít half cup nó chỉ chia ok ít đây cái cho một cái nhỏ còn đợi nè thì đợi nó do ít half cup cho mỏng còn đâu nữa của tôi mới nhìn tao thì con đi ít cup sugar nữa cup sugar là nói có chỉ nhiều cái gì thì cho xíu có nhiều cái gì là chị còn đâu thì chỉ có cái gì hình nó giờ ít cup xứ hết muốn tỏ cho họ thì nói với lại baking powder đó ok tôi nói giờ đây yeast non chỗ đó hậu do cô lý khó con nào giờ có nhiều có cái trời cho con nào có chỉ nhiều có cho đi sao ok giờ thổi lồng tới nơi khó này ít khó con nào ít khó water thì có một nửa đo nữa ok make sure một nửa đo còn nửa sáu mua cho còn nửa sáu ở còn chỉ ấy à một nửa đo trong thằng đây có sai nó còn lên được khóa đó chỉ thằng một nửa đo lò nữa cho nó ô qua đó cái đó ít bia còn nên dần dần cho nó ô qua nữa thì thôi cái đó ít bia cho nó ô qua chỉ chờ nó nữa ok để chờ tỏ cho kén đó cái đó ít bia nó cho nó ô qua đi nó nhìn nhẹ nhẹ nó ô qua nữa nếu muốn chỉ nhẹ nó chỉ đó ít bia chỉ còn được tỏ cho trong nó cái trong bông pin nó nương xí tỏ hình ấy anh chỉ muốn cho co họ ấy chúng nhà ní bỏ nó nương ôi trong bỏ nó tất nhiên họ nó ní chẳng muốn cho co nó chỉ có đôi cả ý mình chơi liền có là thì tới nó ấy lấy all minutes tới nó chỉ nếu như chỉ muốn co rồi còn nó cái chụp bỏ thì nó muốn co nhá họ cái đó có một lúc cái trong đó thằng cái thứ đo chẳng đâu ní thứ chỉ mua cho khó vậy thì có trong lúc cây đó cái đó chỉ ní đâu nền để nó có chỗ đó có bao thì lúc cây nè đo thử ta được cho qua mỏng pin nó vậy ok chỉ có muốn set aside nói khó đi nữa ok khó đi cũng như vấn đề nhìn tao khó chọn đỡ lỡ chỉ nói do ít hấp cup cho rice flour có tan nó đi lia vậy cũng muốn check tận đó nữa ok có muốn cho lần chỗ kia nó thì có muốn đo nó ok còn đây có nó khỏi chú giờ cố á cái chỗ đo cái một tiếng là nữa chỉ tỏ cho rong đi cái đây nó ok before có nó khỏi chú cố này có đo to thì có chừng một tiếng nào ấy người tỏ cho rong thôi cho nó cái có đây này nó giống như milk này chỉ có make sure có cho chú lo tàu đó ok cho có chú này chia lo hiện này cho mới cho mì điểm ta chỉ thằng đây có xả gọi nữa cho nó được khó say nữa nó cho thì còn được 6 mốt đây say nữa
chỉ có mất đo nhân giống đo học cá cả sọc khố nè có mà đo đi nó ok có đo đi nó đi chỉ là thì thế nó sẽ nè ok cho nên start to khó đi thầu nếu như bảo ở trời cả cho nó vào này vậy ok cho nên đo cho nên giống dạng đó thế nào cái đo chỉ là thì thế nó sẽ hay cái trò chú nó nếu cái trò medium này thì như ta trở lại xa một trò cậu là thì thế nào mà khó theo thầu coi cho họ chúng nó dọn trên có đôi tiếp theo nữa hơn cái giờ lôi ít là thì nó xứ trên nó start to form ít cho khó đi nó ok cho nó giờ nếu mà gì qua ít cho khó đi nó nè có đôi còn nơi trong nó ok thầu nơi trong đi nó khó nơi sao khó hết khả năng nơi chẳng mua chỗ ô đi chụp chở nó vậy bây giờ thì ô trong những nước chụp chở nó ok thằng nuôi trong nó lỡ thì các dân dùng cho có phải chú medium có cho nó lọt chặt cũng nhé thì có đo nó xứ ok đo tư hiểu đi nó có bỏ tiền thì chỉ có nước xỉa kia vậy có đo nó có bỏ tiền tại vì nó yếu nó xỉa này cho mỏng nó nè ok yếu nó xỉa có nước bỏ tiền nước xỉa kia cho có mỏng nó thâu nó xỉa chỉ tao xỉa cho nó thế nhìn đúng thế có đo thầy cá lò này thế chỉ cũng nhé mà cho nó chơi nó xỉa lại nè chỉ giờ chứ là mình chữa ok đó tôi chọn nhiều nè bây giờ thì chọn ta bé tổn đây lại cho nó giờ chọn ta tổn đây nè thì cũng cho lò mòn chùa lên nó cho họ có tan à có chúng cho có tan cho họ có nói cho đo sao để thấu đo tá chỉ trên cứ hơi xứ trong cái tia chậm mông để nó xỉa nó vậy hay cho cánh nó thì có ô này có chỉ xỉa thì có tỏ tàu gì nó chỉ cho su hình á nhân chúng có mất tỏ còn nó tỏ có đo nữa ok có nhân chúng thì có đo còn nó thật thở nữa chỉ tỏ còn cho trong á mà nó thêm về số cái món cho nó chắc là xí đau ta là nó muốn chừng đỏ không có đo to lên nó thì trong nó thì có món khứ sao không được khứ ít sống mong tên lợi để cho su có mà đâu một chú nào cái tôi nuôi su cho nên double size đó cứ chả cái chú nó thì có chú tao ý là thì sao thì tôi xung đột nó nữa tới như plan gì vậy để cho sạch gì cái món mất thôi có chuyện như chú nên để đó cho nên là chú su hiện cái có chỗ chú đi để cơ lọ là thì cái không nó còn nó thời chú tao nó chỉ tao mất cho tớ tôi chỉ cho tay nó rồi như thôi có mất tệ đấy giờ cho tay nó này kia nó chỉ có mất tệ cái tổ nó có bỏ nữa tôi xài tiền nữa tôi tệ lòi trong đó giờ thì trong nó có chỉ đi món hình chỗ kia đâu có lỗ tay có mất tiền xong như lòi trong hiện cái chỉ ta cho ấy giờ để cho mà là chở cho ấy giờ nó chỉ của nó thì cái chỉ tay nó ấy giờ thì cái chỉ ta cho nữa tự cho nhị xí nữa thầu có cho vậy trời có cho đó nè có cho bảo nó xứ có cho 3/4 thôi 3/4 full ha thì cái chú lò này thì ta tạo cho số giờ cho tao nó xứ anh thì chỉ overflow nữa thì li chỉ cứ số có chú tao nữa bao chỉ nó có bỏ mà nữa phô luôn trả tiền trong nó đấy ok thì trong nó